chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Trung tâm Đào tạo Robotics Template. Trong video hôm nay mình xin giới thiệu cho các bạn một cái bộ kit học thực hành Arduino có tên là Easy Module Mix for Nano. Đây là một bộ kit học thực hành mà nó đã tích hợp sẵn những con linh kiện cơ bản, những con cảm biến cơ bản, cũng như là nó sẽ có những cái màn hình LCD, màn hình ma trận, màn hình LED 7 đoạn cho chúng ta thao tác. Đây sẽ là một bộ kit dành cho những bạn nào mới bắt đầu học lập trình Arduino tiếp cận một cách rất là dễ dàng và thuận tiện. Phần thứ hai, mình xin hướng dẫn cho các bạn cài đặt và sử dụng phần mềm lập trình Mixly. Đây là một cái phần mềm lập trình Arduino theo dạng là kéo thả. Chúng ta sẽ không cần thiết phải viết những câu lệnh như trước đây, mà nhiệm vụ chúng ta chỉ cần là lắp ráp những câu lệnh này lại với nhau. Phần thứ ba, mình sẽ hướng dẫn cho các bạn thực hiện một cái dự án đơn giản trên kit học thực hành này bằng cách là chúng ta sẽ điều khiển một cái đèn LED chớp tắt. Còn bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với phần đầu tiên. Đa số khi các bạn mới bắt đầu học lập trình Arduino thì thường chúng ta sẽ đi mua một cái board có tên là Arduino Uno R3. Sau đó chúng ta sẽ tìm và mua những con linh kiện riêng lẻ, những con cảm biến riêng lẻ về để đấu nối phục vụ cho quá trình học tập. Việc này thì rất là tốt đối với những bạn nào đã có nền tảng cơ bản về điện tử cũng như là nền tảng cơ bản về lập trình. Tuy nhiên, đối với những bạn nào mà mới bắt đầu học lập trình Arduino cũng như là mới bắt đầu tiếp xúc với điện tử, việc đấu nối những con linh kiện lại với nhau sẽ rất là khó khăn, sẽ có lúc bị nản chí. Nhưng đối với kit học thực hành Arduino thì tất cả những vấn đề trên sẽ được giải quyết. Lý do là kit đã tích hợp những con linh kiện cơ bản cũng như là những con cảm biến cần thiết cho quá trình các bạn học tập. Như các bạn thấy thì kit sẽ sử dụng board quy điều khiển chính là board Arduino Nano. Board này thì các bạn hoàn toàn có thể mua và thay thế nếu như có bị hỏng. Ở trên cùng của kit các bạn sẽ thấy những cái module hiển thị. Ví dụ như là ở đây mình có một cái module màn hình LCD 16x2, một module ma trận LED và một module LED 7 đoạn. Ở phía dưới cùng của board chúng ta sẽ thấy các loại cảm biến thông dụng, ví dụ như là loại cảm biến ánh sáng, cảm biến âm thanh, cảm biến nhiệt độ, độ ẩm và cảm biến hồng ngoại. Còn nhìn về phần tổng quan thì chúng ta thấy linh kiện trên kit được sắp xếp rất là khoa học. Ví dụ ở đây chúng ta có 5 con LED đơn là LED 1, LED 2, LED 3, LED 4 và LED 5. Thì ngay phía trên đó sẽ có những cái chân kết nối với những con LED này, là chân cho kết nối cho LED 1, chân kết nối cho LED 2, LED 3, LED 4 và LED 5. Điều này giúp chúng ta thuận tiện và dễ dàng hơn trong quá trình kết nối các con linh kiện. Ngoài ra, phần đế của kit cũng được trang bị thêm một tấm nhựa giúp cho cái phần chân linh kiện ở mặt sau được bảo vệ cũng như là tăng lên độ thẩm mỹ của kit. Phần tiếp theo, tôi xin hướng dẫn cho các bạn cách cài đặt và sử dụng phần mềm Mixly để lập trình điều khiển cho Arduino. Đầu tiên, các bạn sẽ truy cập vào phần mô tả để tải file cài đặt. Sau khi chúng ta tải xong, chúng ta sẽ bắt đầu giải nén cái tập tin. Sau đó chúng ta mở tập tin lên và chạy file Windows Bash. Rồi ở đây phần mềm sẽ hỏi là có cài đặt gói Python hay không, thì mình sẽ no. Gói ESP32 yes, ESP8266 yes, STM32 sẽ no. Sau đó mình nhấn enter và chờ đợi phần mềm tự cài đặt. Sau khi cài đặt thành công thì chúng ta sẽ bắt đầu mở phần mềm Mixly lên bằng cách là chúng ta sẽ chạy file application của phần mềm. Nhưng mà để những lần sau chúng ta được thuận tiện hơn thì mình sẽ gửi nó ra ngoài desktop. Chúng ta chọn Send to và chọn desktop. Và bây giờ khi chúng ta ra ngoài desktop, chúng ta sẽ có một cái shortcut của Mixly. Chúng ta chọn và mở lên. Đây chính là giao diện của phần mềm Mixly. Đầu tiên chúng ta sẽ có hai phần chính, đó chính là block, tức nghĩa là những cái câu lệnh mà mình sẽ lập trình theo kiểu kéo thả. Phần thứ hai cho mình nữa là phần code, tức nghĩa là mình sẽ viết ngôn ngữ lập trình cho Arduino bằng ngôn ngữ C, C++. Thì như các bạn nhìn thấy bên thanh công cụ bên trái
chúng ta sẽ có những cái khối lệnh nó được chia theo các khối lệnh. Ở đây thì mình sẽ có in out, control, logic, test, variable. Những cái khối lệnh này á, thì bên trong nó sẽ chứa những cái câu lệnh nhỏ hơn. Thì công dụng cũng như là cách sử dụng như thế nào thì mình sẽ xin hướng dẫn cho các bạn những dự án sau. Và phần cuối cùng trong video hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn thực hiện một cái dự án đơn giản, đó chính là chớp tắt một bóng đèn led trên kit thực hành của chúng ta. Mục đích của bài này mình muốn các bạn là có thể đấu nối được các chân linh kiện thao tác trên cái kit thực hành. Cái thứ hai, mình muốn các bạn là kết nối được cái kit thực hành đối với cái phần mềm Mixly. Và phần thứ ba, mình muốn các bạn biết được các cái thao tác trên phần mềm Mixly, kết nối cổng cơm cũng như là phần nạp code xuống cái kit thực hành. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu thực hiện. Trong dự án này mình sẽ sử dụng một kit thực hành Arduino, một sợi dây nhảy để kết nối và một sợi cáp kết nối Type-C để kết nối giữa kit thực hành với lại máy tính. Đầu tiên chúng ta sẽ sử dụng dây nhảy để kết nối giữa chân tín hiệu của LED 1 với chân điều khiển của vi điều khiển Arduino. Chúng ta sẽ sử dụng chân số 13. Sau đó chúng ta sẽ dùng cáp Type-C để kết nối kit thực hành với máy tính. Việc đầu tiên chúng ta sẽ phải sửa lại cái tên board của mình, đó chính là Arduino Nano theo kiểu là Output Loader. Sau đó chúng ta sẽ tiến hành xác định cái cổng COM kết nối kit thực hành với máy tính. Ở đây nó có rất nhiều cổng và nhiệm vụ chúng ta là sẽ tìm ra cổng nào chính xác nhất bằng cách là mở Device Manager lên. Sau đó chúng ta sẽ vào board và xác định cái cổng COM nào kết nối với Serial CH40 thì mình sẽ chọn cổng COM đó. Ở đây là được kết nối với cổng COM 17. Chúng ta tiến hành kết nối với chân số 17. Sau khi kết nối thì chúng ta sẽ bắt đầu lập trình điều khiển con LED số 1 sáng tắt, cứ mỗi 1 giây sáng, sau đó là 1 giây tắt. Thì đầu tiên chúng ta sẽ vào in out và chọn Digital White. Chúng ta sẽ chọn lại đúng cái chân đã kết nối là chân số 13 và cho mức 2, tức nghĩa là tín hiệu ở mức cao. Tiếp theo chúng ta sẽ cho nó đợi 1 giây. Tiếp theo chúng ta sẽ cho chân số 13 này xuống mức thấp, tức nghĩa là tắt con LED đi. Và chúng ta cũng sẽ cho đợi 1 giây. Rồi sau khi đã lập trình xong thì chúng ta sẽ bấm phần Upload để nạp xuống kit thực hành. Sau khi nạp thành công thì chúng ta sẽ thấy chữ là Upload Success. Và các bạn nhìn trên kit thực hành của chúng ta thì LED số 1 đã được sáng 1 giây, sau đó tắt 1 giây. Và cuối cùng mình xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu các bạn có khó khăn hoặc có thắc mắc gì xin hãy để lại comment. Và nếu các bạn quan tâm đến chủ đề lập trình Arduino với Mixly không cần viết code thì các bạn hãy cho mình một đăng ký kênh để theo dõi nhiều hơn những dự án thú vị khác. Xin chào các bạn.